Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Như vậy là sau khi lễ hội Hải Thần Duyên kết thúc thì Vương Đông Nhi và Hoắc Vũ Hạo đã chính thức ở bên nhau. Khi tiếng pháo hoa chúc mừng nổ lớn trên bầu trời, tất cả mọi người đều chúc phúc cho hai người bọn họ. Tuy nhiên, ở một góc khác, ánh mắt của Bối Bối chợt trở nên bi thương. Nhìn hai người hạnh phúc, trong lòng hắn nhớ đến Đường Nhã, không biết bây giờ nàng đang ở nơi đâu. Tiếng vỗ tay lần nữa vang lên, phá tan suy nghĩ của Bối Bối. Hoắc Vũ Hạo nắm tay Vương Đông Nhi, cúi chào khán giả lần cuối, rồi di chuyển về phía bờ hồ. Tại đây, cả hai ôn lại rất nhiều kỷ niệm. Vương Đông cũng nói sự thật cho Vũ Hạo biết là mình không hề có chị em song sinh gì cả, tất cả mọi chuyện trước đó đều là cô tự xe duyên cho chính mình. Nghe thế, Hoắc Vũ Hạo cũng nói với Đông Nhi là hôm trước muội cố ý để ta bắt được khăn che mặt cũng là trong kế hoạch đúng không? Lại còn thêu 3 chữ Vương Thu Nhi trên đó nữa, thật sự là muốn dụ dỗ ta tham gia lễ hội Hải Thần Duyên đây mà. Lần này thì người bất ngờ lại là Vương Đông Nhi, cô không thể tưởng tượng được trên đời này lại có người sở hữu dung mạo giống mình. Cô gái này rốt cuộc là ai? Sau một hồi nói chuyện, cả hai không tìm ra đáp án nên Hoắc Vũ Hạo chỉ có thể thừa nhận có lẽ hắn mệt quá nên lúc ấy sinh ra ảo giác nhìn nhầm mà thôi. Và dĩ nhiên, khi đã xác định giới tính thì cả hai không thể ở chung một phòng ký túc được nữa. Vì vậy, đôi chim si này có chút không nỡ xa nhau. Mãi đến nửa đêm, trước khi chào tạm biệt đối phương, Vương Đông Nhi đã đưa cho Hoắc Vũ Hạo chiếc túi gấm cùng lời dặn dò của cha mình. Hoắc Vũ Hạo có chút khó hiểu, hắn định mở ra xem nhưng Vương Đông Nhi làm hành động ngăn lại, thanh âm nàng vang lên nói: "Chưa xem được đâu, bây giờ mở ra sẽ hủy đi vật bên trong, nếu không ta cũng xem mất rồi, đợi khi ngươi có thực lực phá vỡ phong ấn đó trước mới được xem bên trong." Hoắc Vũ Hạo thử đem tinh thần lực rót vào, cảm nhận lực cản cường đại, quả thật phong ấn này hiện tại hắn chưa đủ năng lực phá bỏ, có lẽ tu vi đến hồn đế sẽ có cơ hội. Cũng trong lúc ấy, ở tại Hải Thần Các, mấy vị trưởng lão sau khi chứng kiến sự thần kỳ của hồn linh tuyết nữ mà Hoắc Vũ Hạo đã giới thiệu thì đều đứng ngồi không yên. Bọn họ thiếu điều chỉ muốn lôi Hoắc Vũ Hạo đến đây hỏi cho ra nhẽ. Thế nhưng biết hắn cùng Đông Nhi cần không gian riêng tư để nói chuyện nên mới quyết định hôm sau sẽ triệu tập hắn. Màn đêm rất nhanh nhường chỗ cho bình minh ló dạng. Sáng sớm hôm sau, Hoắc Vũ Hạo còn đang say giấc nồng thì đã bị gọi đến Hải Thần Các để hỏi chuyện. Đến nơi, hắn đã thấy mọi người tập trung đông đủ, nhìn về mặt chư vị bô lão ngồi đây, có lẽ suốt đêm qua họ không hề chợp mắt. Vậy là Vũ Hạo không chần chừ triệu hồi tuyết nữ ra ngoài, sau đó kể lại mọi chuyện cho tất cả mọi người nghe, bao gồm cả bí mật về Y Lai Khắc Tư trong cơ thể hắn. Đương nhiên, hắn sẽ không nói vị lão sư này sở hữu vong linh ma pháp vì e ngại các vị trưởng lão sẽ liệt hắn vào danh sách tà hồn sư cần loại bỏ. Nghe xong câu chuyện của tiểu tử này, toàn bộ những người có mặt đều không thể tin nổi. Huyền lão không giấu được sự ngạc nhiên, ông cho rằng sự tồn tại của hồn linh thậm chí có thể khiến cho thế cục của toàn bộ giới hồn sư phát sinh thay đổi. Vì vậy, thông qua họp bàn, Hội nghị Hải Thần đã đưa ra quyết định đem việc nghiên cứu hồn linh trở thành cơ mật đỏ của học viện, cùng với đó là giao trách nhiệm cho Ngôn Thiểu Triết toàn lực trợ giúp Hoắc Vũ Hạo thực hiện kế hoạch này. Chưa dừng lại ở đó, đến cuối hội nghị Hải Thần, Huyền lão còn công bố một chuyện động trời. Dựa vào những đóng góp to lớn suốt mấy năm nay của Hoắc Vũ Hạo, ông xác lập hắn chính thức trở thành người kế thừa Hải Thần Các. Toàn bộ mọi người đều biểu quyết thông qua việc này, nên Hoắc Vũ Hạo không thể từ chối. Có điều, thông tin này sẽ được bảo mật, đến thời điểm thích hợp sẽ công bố ra ngoài. Sau khi rời khỏi Hải Thần Các, Hoắc Vũ Hạo đã cùng Vương Đông đến căn cứ Đường Môn để thăm thú. Lúc này, Bồi Bồi đã nói cho hắn biết gần đây có một thế lực không rõ danh tính xuất hiện bên ngoài thành Sử Lai Khắc. Bồi Bối nghi ngờ đám người này khả năng cao đến từ đế quốc Nhật Nguyệt. Nghe vậy, Vũ Hạo và Đông Nhi vô cùng kinh ngạc, bọn họ nói sẽ cùng Bối Bối điều tra chuyện này. Sáng sớm hôm sau, chính là ngày học viên khóa mới nhập học, Hoắc Vũ Hạo cùng Đông Nhi quyết định cùng nhau đến xem lứa tân sinh này báo danh. Vừa đến nơi thì thấy một đám đông đang xôn xao bàn tán về một cô gái đeo khăn che mặt. Dưới sự hối thúc của mọi người, cô gái đã kéo lớp khăn mỏng lộ ra vẻ ngoài xinh đẹp. Đúng lúc ấy, Vương Đông Nhi cũng đang đứng đối diện cô gái đó. Khi bốn mắt chạm nhau, cả hai đồng thời nhận ra gương mặt của mình với đối phương giống nhau y đúc. Hiển nhiên, cô gái kia không ai khác, chính là Vương Thu Nhi. Hoắc Vũ Hạo cũng thất kinh nhận ra đây chính là cô nương mình đã gặp mấy hôm trước. Đến đây thì cũng hết tập 66 Tuyệt Thế Đường Môn 2. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ như thế nào? Theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.